Nữ Việt kiều livestream chửi bới người Việt với thái độ thượng đẳng và thách thức cộng đồng mạng. Một nữ Việt kiều sinh sống tại Đài Loan đang gây làn sóng phẫn nộ ở cộng đồng mạng Việt Nam vì livestream chửi bới người Việt và tỏ thái độ thượng đẳng đừng có về Việt Nam. Cộng đồng mạng đang vô cùng phẫn nộ trước đoạn video livestream của người phụ nữ đang sinh sống tại Đài Loan. Và trong đoạn livestream này thì người này liên tục chửi bới cộng đồng mạng với những ngôn từ rất tục tĩu, đặc biệt là thái độ thượng đẳng vô lý khi cho rằng không có Việt kiều thì người Việt Nam không có gì mà ăn. Cô này còn mạnh miệng nói rằng tao đâu có về Việt Nam cách ly đâu, xem chúng mày lấy gì mà ăn. Và ngay lập tức thì người này nhận được những phản hồi rất gay gắt. Tuy nhiên thì cô này vẫn tiếp tục giữ thái độ thách thức với tất cả cộng đồng mạng. Và nữ Việt kiều này khẳng định tao không bao giờ tài trợ, tao mua vàng thì tao đeo, mắc gì tao phải đi tài trợ, tao đâu có ngu. Và khi được bạn hỏi về chuyện cách ly thì người này nói rằng người ở Đài Loan mình rất an toàn, người ở Đài Loan mình thì không có gì phải đi cách ly, đám cưới y ra có cách ly đâu. Thái độ chống đối và bất chấp và tỏ ra thượng đẳng của người phụ nữ không chỉ gây phẫn nộ mà còn vô cùng nguy hiểm và thậm chí nhiều khi còn ảnh hưởng trực tiếp đến công cuộc chống dịch của Việt Nam. Và mới đây trên trang Facebook cá nhân của một nữ Việt kiều khác cũng đang chia sẻ việc mình đã bay về Việt Nam và những người từ châu Âu về đều bị cách ly. Và động thái này nhanh chóng ra được sự chỉ trích của cộng đồng mạng Việt Nam. Một người đã đăng tải một bài viết tỏ thái độ phẫn nộ về sự việc này và đề nghị những người Việt kiều xa xứ hồi hương hãy chủ động trong quá trình tránh dịch. Hãy hiểu cho công tác phòng chống dịch cách ly nghiêm ngặt của các cơ quan chức năng Việt Nam bây giờ. Rồi mình vừa tìm được đoạn video clip này, bây giờ chúng ta cùng reaction xem thái độ của nữ Việt kiều Đài Loan này như thế nào trong đoạn video livestream gây phẫn nộ và đang gây bão ở trên cộng đồng mạng Việt Nam. Đủ má tôi đang ngủ vậy, đủ mẹ chưa biết chuyện gì hết trơn á. Tôi hôm qua tôi định Việt Nam tôi mua vé, tôi kêu thằng Hòa đi rước tôi. Cái xong con cháu tôi nóng cho tôi về. Nó nói chứ người ta nói nước ngoài về đó là người ta kêu công an bắt. Người ta ghét cái lũ nước ngoài lắm dì ba ơi, đừng có về. Dì ba ơi, dì đừng có về, lũ Việt Nam á người ta ghét dữ lắm. Lũ Việt Nam nó ghét lũ nước ngoài về lắm. Đó, tôi mới đăng lên, tôi mới nói là đủ mẹ mày không cho tao về. Tao không về mày hút cất mẹ ăn. Đủ má mà nó chui vô nó chửi tôi vậy đó bà. Nó chửi tôi vậy đó bà. Nó kêu công an lại cách ly tôi này kia nọ. Đủ con đĩ mẹ tụi bay làm gì cách ly tao hả? 1 ký cái gì tao không hiểu, bà chạy nhanh quá trời đủ má đi. Nay là chim chạy nhanh quá không đọc được bà ơi. Bà mẹ và gia đình chị này đi về Việt Nam đi cả nhà. Trời ơi, tao sợ tụi bay quá. Tụi bay kiếm mẹ tao. Nè, tao chỉ cho bay kiếm mẹ tao nghe không. Nè, tụi bay chuẩn bị nè. Một khi kiếm mẹ tao, đâm đầu cái xe lửa xe hơi, kiếm được mẹ tao liền. Cứ đâm đi. Đâm đầu cái xe lửa xe hơi, kiếm được mẹ tao liền. Cứ đâm, rồi kiếm mẹ tao ha. Hello Minh Tệ, hello em yêu. Đó, em nói cho chị em biết nha, chị em đừng có về Việt Nam. Bị Việt Nam bây giờ tao nói mỏ vàng, mỏ tiền, mỏ bạc, không có mỏ lồn không hè. Đó, em kêu xe thằng Hòa đi rước em. Đó, cháu em nói chị, cô đừng nói gì đừng có về, không cho về. Chữ nó đủ mẹ, nó nói chứ gì coi người ta chữ á là lũ nước ngoài về em bệnh về. Đủ mẹ cái lũ nào, đủ mẹ tụi bay không nhờ cái lũ nước ngoài tụi tụi bay hút cất ăn. Chợ đó lũ nước ngoài này kia nọ. Đủ mẹ tụi nước ngoài nó không tài trợ tụi bay quá. Bên Mỹ bên Pháp không tài trợ tụi bay quá. Nó báo cáo em mới té xuống đó chị. Đủ mấy tụi bay thề đi. Tụi bay không dưng tay ra để tài trợ của nước ngoài đi hả? Không có nước ngoài tụi bay hút cất ăn chứ bay đừng nói. Đủ mẹ tụi bay hay kỳ thị nước này nước kia nước nọ. Đủ mẹ người ra người sống người chết nó có số hết trơn à. Đó, tụi bay gắng cự gắng kiên đi, nằm trong nhà đi. Đó, một ngày tụi bay cũng chết thôi ha. Nó kiếm từ nhà tụi bay đó. Cũng chữ đàng hoàng. Đủ mẹ cái lũ nước ngoài là cái lũ gì ha? Đủ mẹ cái lũ nước ngoài này nó không tài trợ nước Việt Nam. Nước Nam bay đối nhân răng. Tụi bay mở miệng ra tụi bay chữ lũ nước ngoài. Tụi bay có ăn học quá tụi bay chữ tao đúng không? Tụi bay chữ tao lũ rồi tao chữ lại lũ. Đủ mẹ tụi bay, tao sợ tụi bay à. Cái lợi mày cách ly làm gì
tốn tiền. Đúng rồi, đúng rồi, cái lỗi tao mà cái lũ chó tụi bay cách ly làm sao cái lũ tao ăn, đúng không? Bởi tao đâu có về đâu. Trời đất mẹ ơi, bay thấy tao ăn không? Bay cái đi tao bay nuôi tao nổi. Trời ơi trời, đừng có chữ nữa nghe không? Đã xấu còn thích làm trò. Trời ơi vậy mà có chó bơi theo tao đủ má nghe, máu lồn tanh tanh, trời ơi nó bơi như là chó ăn cứt vậy đó. Trời ơi trời, liếm lồn hả mày? Không nghe người ta nói hả? Tao không có tài trợ, tao có tiền tao ăn mắc gì tao phải tài trợ. Nhưng tụi bay nên nhớ, đừng bao giờ chửi cái lũ nước ngoài này nước ngoài nhỏ nọ. Vậy có cái lũ nước ngoài mới tài trợ Việt Nam, chứ bay nghĩ đi, bay chửi tao lũ này lũ nước ngoài này lũ nước ngoài nọ. Không có cái lũ nước ngoài tụi cái lũ Việt Nam bay được như vậy à hả? Còn tao không bao giờ tài trợ đâu, tụi bay biết. Trời để tao mua vàng tao đeo, mắc gì tao tài trợ tụi bay chửi tao đâu ngu. Trời ơi tao đâu có ngu. Bạn ơi, đúng rồi, chị nhìn chữ là chị biết em ở Đài Loan mà, chị cũng ở Đài Loan nè. Nhưng mà chị báo cho em biết người ở Đài Loan mình rất an toàn đó. Nhưng mà người Đài Loan mình về là không có cách ly nha. Đó, mấy mẹ Việt Nam nghĩ sao vậy? Con bạn chị về đám cưới y đó, cách ly đâu? Mở miệng ra là trời ơi đủ mẹ Việt Nam mình nữa nha. Tao nói nha, đầu óc không? Nói nó thông minh, nó khôn lắm. Mà cái đầu óc của nó nha, nói nhưng mà nghe nói nước ngoài về là đủ má nó sồn, trời ơi nó nghe tanh tanh máu lồn đó mấy má. Đó, nó đầu óc cái gì đó. Cái loại ốc toàn con chó mà nói phân có loại cái gì? Tụi bay viết nhiều quá tao đọc đáo hiểu. Tụi bay đã đọc ít viết ít thôi. Ít thôi đừng viết nhiều quá. Ôi trời ơi, Trung Nguyễn ơi, em bán hết gia tài em khởi mua được chúng như chị em, chứ đừng có so chị ít ô này ít ô nọ. Còn con người chị không giống ai hết trơn, không giống ai hết trơn á nha. Đó, đừng có so sánh với chị bất cứ người nào. Trời ơi, nó ồn với em ơi. Hình như là ta nói Việt Nam mình đó nha, ta nói cái cách mà nó mở miệng ra đã chửi mình là vô học, vô giáo dục. Mà chị có học ngày nào đâu, đúng không? Thì cũng đúng đi. Còn nó có học quá trời. Đủ mẹ nghe cái kìa, cái tin đờ, nghe người ta đăng cái gì hay là người ta đưa tấm hình gì lên, đủ mẹ nó hùa nhau như là chó và đi giật từ gói mì nè, giật về nhà dự trữ chứa lại. Đó, cái thấy người ta đưa cái hình gì lên đó, trời ơi trời, nó hùa nhau như là chó vậy đó. Việt Nam của mình á là nơi sản xuất mì, nơi sản xuất gạo, mà sợ chết, sợ nội nó đủ má chưa ăn được mì đó là chết mẹ nó rồi. Thì đó, em coi, trời ơi trời, nghe nói Việt Nam mà trời ơi, ta nói cũng đủ lắm rồi. Rồi như vậy thì anh em cũng vừa xem xong đoạn video clip này rồi. Và trong đoạn video clip này thì cũng có rất nhiều cái từ mình có thể nói rằng nó rất là vô văn hóa. Nhưng mà vì lý do reaction mình sẽ để nguyên nhá, mình sẽ không che những cái tiếng này để cho anh em thấy chân thực nhất cái thái độ của nữ Việt kiều này như thế nào. Và chúng ta có thể kết luận được ngay cái video này 2 từ thôi, óc chó các anh em ạ. Và cũng rất may là cái nữ Việt kiều này mình phải nói là nó rất là vui, tại hiện nay chị này thì không ở Việt Nam. Chứ nếu ở Việt Nam mà có những cái phát ngôn như này thì thật sự nó còn mang tiếng Việt Nam nhiều hơn nữa anh em ạ. Và một cái trong đoạn video của nữ nhân vật này thì mình thấy cái nữ nhân vật này có nhắc đến một cái cụm từ mà mình nghĩ rất đúng luôn anh em ạ. Đó là đã xấu còn đóng vai ác. Và có thể nói rằng bó tay.com với nhân vật này. Có lẽ rằng mình nghĩ rằng để dùng những lời lẽ mà gọi là để khuyên răn hay là để mà nói chung là để thay đổi cái tâm can cái nhân vật này thì chắc là không thể thay đổi anh em ạ. Và các bạn nghĩ sao về nhân vật này thì hãy để lại comment bên dưới video. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay. Và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Mình sẽ làm thêm các chủ đề khác về nữ Việt kiều này. Ok, xin chào và hẹn gặp lại.